đồng ý là cô ấy nói đúng, nhưng tại sao lại thẳng thắn như vậy? Để tôi liên lạc với cha tôi, cô lắp bắp, vẻ sợ hãi hiện rõ trên khuôn mặt. Tôi cố gắng trấn an cô ấy nhưng cô ấy không nhận ra. Đôi khi Yui quá ngốc nghếch, liên lạc bằng cách nào? Thứ này Azato giật lấy chiếc điện thoại hồng của Yui. Yui cố gắng lấy lại và tôi đã giật lại chiếc điện thoại từ tay hắn. Tôi lườm anh chàng tóc đỏ và anh ta trừng mắt lại với tôi. Sao người dám lấy thứ đó khỏi tay bổn thiếu gia? Azato giận dữ hét vào mặt tôi. Ồ, bổn thiếu gia tôi xin lỗi nhá. Tôi nói một cách mỉa mai. Ta tha cho ngươi lần này. Azato nói và bỏ qua lời mỉa mai của tôi. Đúng là một tên ngốc, tôi thầm nghĩ. Đây, Yui, tôi vừa nói vừa đưa điện thoại cho cô ấy nhưng Subaru đã giật lấy nó. Anh đang là gì thế? Anh ta dùng tay không đập nát chiếc điện thoại thành từng mảnh. Subaru trừng mắt nhìn tôi quay sang Yui. Không sao đâu Yui, chiếc điện thoại đó cũng khá lỗi thời rồi. Tôi vừa nói vừa vỗ lưng cô ấy. Yui bĩu môi. Đúng vậy, không sao đâu Big-chan, tại sao cô không lại đây? Ta sẽ làm cô dễ chịu hơn nhiều, Saito nói và tiến lại gần Yui. Để cô ấy yên, tôi nói rồi kéo Yui ra khỏi anh ta. Jinny-chan, đừng thử thách sự kiên nhẫn của ta sẽ phạt em thật đấy, Saito nói và tiến lại gần hơn. Tôi thách anh đấy. Tôi nói một cách tàn bạo và cười với anh ta bằng nụ cười kiêu ngạo. Vậy thì ta sẽ... Saito tiến lại gần tôi hơn. Đừng động vào cô ta là của bổn thiếu gia, Azato cắt ngang. Ta sẽ là lần đầu của cô ấy, Azato nói. Anh ta tiếp cận tôi như cách kẻ săn mồi tiếp cận con mồi. Nhưng trước khi Azato kịp đến gần thì Yui đã nắm tay tôi chạy về phía cửa. Tôi rất tự hào về bạn của mình vì cuối cùng cô ấy cũng chịu chủ động bảo vệ tôi. Yui là người bạn thân nhất của tôi và không phải lúc nào tôi cũng có thể bảo vệ cô ấy được. Tôi đang mừng thầm trong lòng thì Yui vấp ngã kéo tôi ngã theo. Tôi đã ăn mừng quá sớm rồi. Tôi đứng dậy và nhìn Yui. Cậu ổn không Yui? Tôi hỏi khi thấy đầu gối cô ấy có một vết xước nhỏ chảy một ít máu. Này, chúng ta phải xử lý vết thương này ngay lập tức. Tôi vừa dứt lời thì cô ấy kéo áo tôi. Tôi nhìn theo hướng cô ấy đang nhìn và thấy ma cà rồng. Họ là ma cà rồng ư? Yui lấy cây thánh giá mà cha cô đưa cho cô và giơ nó lên. Su cười nhẹ nhưng mắt vẫn nhắm. Vậy là chúng tôi phải ở trong căn nhà có 6 ma cà rồng ư? 6 ma cà rồng và 2 con người. Chúng tôi tiêu đời rồi. Liệu chúng tôi có thoát ra được khỏi đây? Yui bắt đầu hoảng sợ vì cây thánh giá của cô không có tác dụng chống lại ma cà rồng. Cô ấy đứng dậy và chạy khỏi căn phòng đó, chạy vào hành lang trong ngôi biệt thự hoang tàn này. Cô ấy đã bỏ tôi lại phía sau, thậm chí còn không thèm suy nghĩ. Cô ta nên học lại cách cư xử, Jechi nói với giọng khó chịu. Anh ấy thật sự đáng sợ, giống những nhân vật tàn bạo mà tôi chỉ thấy trên phim. Tính mạng của tôi có thể gặp nguy hiểm, tôi phải nghĩ cách thoát khỏi đây thôi. Xin lỗi, tôi có thể rời đi không? Điều này nghe có vẻ hơi bất lịch sự. Xin mời, anh đáp. Sau đó, tôi chạy ra hành lang để tìm Yui. Khi chạy, tôi lướt qua 2 bàn bánh kẹo và dừng lại. Trên bàn là những chiếc tháp đựng đủ loại đồ ngọt khác nhau, từ macaron đến bánh kem, bánh nướng, kẹo, bánh quy. Chúng trông ngon quá, tôi có thể... Không, đây không phải là lúc. Tôi chuẩn bị chạy tiếp thì Kanato đứng ngay trước mặt tôi. Xin chào Jinny-chan, sao cô không dùng chút đồ ngọt cùng với ta? Anh ta nói với một tông giọng dễ thương, làm trái tim tôi run lên một chút. Anh mỉm cười nhẹ nhàng, nhưng đây không phải là lúc. Tính mạng của tôi và Yui đang gặp nguy hiểm, tôi phải từ chối thôi. Xin lỗi Kanato, tôi bận rồi. Đến đây nào Jinny-chan, hãy dùng chút đồ ngọt đi. Cô có thể ở đây với ta mãi mãi. Kanato cười tê tét miệng một cách đáng sợ, bật ra những tiếng cười khúc khích nổi da gà và ôm chặt con gấu bông của mình.